It's hard to describe how fortunate for us to have Sayadogi to visit our Dhammahome during his trip in Australia. This is a great honor for Buddhists in Sydney and our Dhamma friends at Dhammahome to have Sayadogi accepting our invitation to come to Dhammahome today. The noble presence of the Sayadogi not only brings the benefits to all beings, but also strengthens our faith in the Dhamma, making us to have a right conduct in our practice on the path to liberation. It's also a blessing for us to listen to Dhamma from Sayadogi. Before the Dhamma talk begins, we would like to request Sayadogi could give us the 3 refuges and the 5 precepts. Sadhu, sadhu, sadhu. Mọi người đã có cái tờ giấy sang tiền chưa? Chưa. Xong phát mà chỉ có cái phát. Okay, 5 precepts, repeat after me. Trước hết thì chúng ta phải đọc cái này ha, là cái Give me 1 minute, please. ok, mình theo cái tờ giấy mình đọc ha. Ok, mọi người đọc theo tâm hả? Ukasa mayam sayadogi visun rakanataya tisaranena saha banchasilani yajani dutiyambi mayam sayadogi visun rakanataya tisaranena saha banchasilani yajani tadiyambi mayam sayadogi Visun rakanataya tisaranena saha banchasilani yajani. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. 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 Buddhang saranang gacchami. Dhammang saranang gacchami. Sanghang saranang gacchami. Dutiyampi Buddhang saranang gacchami. Dutiyampi Dhammang saranang gacchami. Dutiyampi Sanghang saranang gacchami. Tadiyampi Buddhang saranang gacchami. Tadiyampi Dhammang saranang gacchami.
Tatiyampi sangham saranang gacchami. Tatiyampi sangham saranang gacchami. Tisarana gamanam paripurna amamani. Panadipada Viramani Sikkhavara Samadhiyami Adena Dana Viramani Sikkhavara Samadhiyami Kamesu Mejajara Viramani Sikkhavara Samadhiyami Musawada Viramani Sikkhavara Samadhiyami Suramiraya Majjapamadatthana Viramani Sikkhavara Samadhiyami Idame Punya Nippanasa Pajjayo Odu Idame Sila Nibbana Atavakkaya Avahodu Tisaranena Saha Panca Silan Sargang Kadawa Dhamma Apamadina Sampadita Amakandi Sadhu Sadhu Sadhu. Cái này không biết được đâu. So the pre-refugees and the 5 precepts have finished. So we would like to ask Sayarugi to give us the Dhamma talk to the Vietnamese Buddhists. Please. Sayadaw will give us the Dhamma talk. Diနေ့စစ်တနီမျိုးဗီယက်နမ်ဗုဒ္ဓဘာသာမိသားစုများနဲ့ခုလိုဆုံတွေ့ပြီးတော့တရားဓမ္မဟောပြခွင့်ရတဲ့အတွက်ကြောင့်စီစဉ်ပေးတဲ့အကျိုးတော်ဆောင်ဓမ္မနဲ့တကွဒေသအားလုံးကိုအထူးပဲကျေးဇူးတင်ဝမ်းမြောက်ကြောင်းကျေးဥစွာပထမပြောကြားလိုပါတယ် Sayadaw would like to thank you all for coming to the Dhamma talk today at the Vietnamese Buddhist Center and all the family. He is very pleased to meet all of you and thank you for the opportunity for him to give a Dhamma talk today. Ngài Tam Tạng có lời cảm ơn quý vị cũng như là gia đình quý vị đã đến đây, đã thỉnh Ngài tới trung tâm Phật giáo của Việt Nam và Ngài cảm ơn là đã thỉnh Ngài đến đây để thuyết pháp. ဗီယက်နမ်
လူမျိုးများဒီပိဋကတရဆရာတော်များအပေါ်မှာအလွန်ကြည်ညိုကြပြီးတော့ကိုယ်ွယ်စီကကြတဲ့လူမျိုးများဖြစ်ပါတယ် Seattle is glad that all the Vietnamese community and disciples were very fond of Tipitaka Seattle and very pleased that Seattle is able to receive your worship today. Ngài Tam Tạng rất là vui mừng vì cộng đồng Phật giáo Việt Nam đã có lòng thương mến Ngài và Ngài rất là cảm kích cái sự cung kính đó. ဒီပိဋကတရဆရာတော်များကိုဗီယက်နမ်နိုင်ငံတို့လည်းမကြာခဏပင့်ဆောင်ပြီးတော့ပူဇော်တရားနာလေးရှိပါတယ် Also, the Vietnamese community has invited Tipitaka Seattle to Vietnam to give Dhamma talk in the past as well. Ngài Tam Tạng cũng đã được cộng đồng Phật giáo Việt Nam tại Việt Nam đã có mời Ngài sang Việt Nam và Ngài cũng đã từng sang Việt Nam để thuyết pháp. ဗီယက်နမ်လူမျိုးများမြန်မာပြည်နေ့စဉ်လာရောက်ပြီးတော့မြန်မာပြည်ကတိပိဋကဆရာတော်များရဲ့ကျောင်းတိုင်များစာသင်တိုင်များကိုနေ့စဉ်ကထိန်တင်သားများစက္ကန့်လှူဒန်းလေးလည်းရှိပါတယ် And Seattle also mentioned that Vietnamese people has been visiting Myanmar or Burma regularly and also giving the Katina robe to the monastery of Tipitaka Seattle. Ngài cũng nói thêm rằng cộng đồng Phật giáo Việt Nam cũng đã sang Myanmar, Burma nhiều lần và cũng đã có dân y cúng dường hỗ trợ các ngài Tam Tạng cũng như các chùa Nam Tông ở Miến Điện. အလွန်ခက်ခဲတဲ့ကိုဗစ်ရောဂါကြီးဖြစ်နေစဉ်ကာလအတွင်းမှာလေဗီယက်နမ်လူမျိုးများဟာမြန်မာပြည်ကပရိယတ်တိစာသင်တိုင်ကြီးများထောက်ပံ့လှူဒန်းခြင်းအောက်ဆီဂျင်စက်ရုံများထောက်ပံ့လှူဒန်းခြင်းတွေပြုလုပ်ပေးခဲ့ပါတယ် I'd also like to mention that the Vietnamese community had helped during the COVID period and have helped a lot at the Pariyatti schools and learning centers to give them support with some oxygen machines as well. ဒီအတွက်ကျေးဇူးတင်ကြောင်းထပ်လောင်းပြီးတော့ပြောချင်ပါတယ် I would like to thank you again for that. Ngài rất là cảm kích cộng đồng Việt Nam trong cái bệnh dịch Covid đã hỗ trợ cho nhiều trường học và các thiền viện, các tu viện tại Myanmar và Ngài rất cảm kích cái lòng từ bi bố thí đó. ဒီနေ့ယန္တဗုဒ္ဓဘာသာမိသားစုများကိုမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်အနာရဘိန်ကျောင်းကတထေးကြီးကိုဟောကြားထားတဲ့ပိဿုပန်တန္တရာချမ်းသာကြောင်းကြီးပွားကြောင်းသုတ်တန်တစ်ခုကိုဟောပြခြင်းပါလေ Today, Seattle would like to give you a Dhamma talk, which is taught by Buddha to the Anathapindikata disciple to teach about
the present life and how we can be peaceful and prosperous. Hôm nay Ngài sẽ thuyết pháp cho chúng ta một bài kinh mà Đức Phật đã giảng cho các đệ tử của Ngài về cách sống trong đời sống hiện tại và làm để tăng trưởng và an bình. Buddha Namega Ananaya Buddha lo kho so pare. The name of the Dhamma talk is Ananaya Sutta. ချမ်းသာလေးမျိုးတရားဖြစ်ပါတယ် Đây là kinh Anan Ananaya Sutta. Anandaya Sutta, kinh Anandaya. ချမ်းသာလေးမျိုးတရား So what it means is 4 ways to be prosperous. Đây là 4 cách để làm tăng trưởng. အနာရဝိဆိုတာမြတ်စွာဘုရားရှင်တရင်သုံးတဲ့ဇီတွင်ကျောင်းကြီးကိုစောက်လုပ်လှူဒန်းတဲ့ကျောင်းတကာကြီးဖြစ်ပါတယ် Anathapindika disciple is the one who donated the monastery to the Buddha. Anathapindika là người đã cúng dường cái thiền viện cho Đức Phật. နာရဝိတထေးကြီးဟာမြတ်စွာဘုရားရှင်နဲ့ပထမဆုံးစတွေ့ချင်းတရားနာပြီးတော့သောတာပန်အရိယာပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်ခဲ့ပါတယ် The Anathapindika disciple, when he listened to the Dhamma talk from the Buddha first time, he had attained Sotapannahood after listening to the Dhamma talk. Ngài Anathapindika khi nghe lời dạy của Đức Phật lần đầu tiên thì đã chứng dự lưu phần, tức là chứng đạo quả thứ nhất. အနာဘိန်ကျောင်းတကာတထေးကြီးဟာဇီတွင်ကျောင်းကြီးဆောက်ပြီးတော့တနေ့ကိုနှစ်ကြိမ်မနက်ပိုင်းတစ်ကြိမ်ညနေပိုင်းတစ်ကြိမ်ဇီတွင်ကျောင်းတော်ကိုလာရောက်ပြီးတော့ဖျားကိုဖူးမြော်လေးရှိပါတယ် The disciple Anathapindika would come to the monastery twice a day to pay respect and worship to the Buddha. Đệ tử Anathapindika đã mỗi ngày 2 lần đều đến thiền viện để thăm viếng Đức Phật. ဘုရားရှင်စီလာတိုင်းမြတ်စွာဘုရားကိုတရားဟောပါလို့ဘယ်တော့မှမတောင်းပန်ပါဘူးလေမလျှောက်ထားပါဘူးလေဘာကြောင့်လဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားသူ့ကိုတရားဟောရင်ပင်ပန်းမှာဆိုလို့ပါတယ် So whenever he came and see the Buddha at the monastery, he was very reluctant to ask Buddha to give him a Dhamma talk because he doesn't want Buddha to be tired. Đệ tử Anathapindika mỗi lần đến thì vẫn không lúc nào cũng hơi do dự, không muốn hỏi pháp Đức Phật vì ngài sợ rằng Đức Phật sẽ phải mệt thân. သို့တော်လည်းပဲမြတ်စွာဘုရားကအနာရဝိကျောင်းတကာတထေးကြီးရောက်လာတိုင်းလိုက်နာကျင့်သုံးပွဲရာတရားဓမ္မတစ်မျိုးမျိုးကိုအမြဲတမ်းဟောကြားတော်မူလေးရှိပါတယ် Nevertheless, Buddha would give him one teaching every time he came and see the Buddha, although he didn't ask for it. Mặc dù không được thỉnh cầu nhưng Đức Phật lúc nào cũng giảng cho đệ tử Anathapindika một bài giảng mỗi khi ngài Anathapindika vào thăm. ဒီသုဒ္ဓဟာမြ
မြတ်စွာဘုရားနာရဝိကျောင်းတော်ကတတိကြီးကိုဟောကြားတဲ့သုတ်တန်တွေကသုတ်တန်တစ်ခုဖြစ်ပါတယ် This Dhamma teaching is one of the sutta that Buddha had taught us in the past. Đây là một bài mà Đức Phật đã giảng cho ngài Anathapindika và chúng ta cũng đã từng được nghe qua. မြတ်စွာဘုရားကသူစီဘုံမြော်ရောက်လာတဲ့အနာရဝိကျောင်းတော်ကတတိကြီးကိုကျောင်းတော်ကကြီးလောကမှာတည်ထိုင်ကြတဲ့လူသားပုဂ္ဂိုလ်များဟာအခါအားလျော်စွာချမ်းသာလေးမျိုးကိုရရှိအောင်ကြိုးစားတဲ့နဲ့အားထုတ်တဲ့နဲ့လို့မိန့်ပါတယ် Buddha would tell the Anathapindika disciple, in this life, we should be striving our best effort to become prosperous. So there are 4 ways that Buddha is going to taught us. Đức Phật giảng rằng trong đời sống này chúng ta luôn luôn phải tinh tấn phát triển, và sau đây là 4 cách để chúng ta có thể phát triển. အဲ့ဒီချမ်းသာလေးမျိုးကဘာတွေလဲဆိုလို့ရှိရင်နံပါတ်1ရှိမှုချမ်းသာဖြစ်ပါတယ် So what are these 4 ways to become prosperous? The first one is prosperity by having. Cách phát triển đầu tiên là helping. Have. Cách phát triển đầu tiên là có sở hữu. ရှိမှုချမ်းသာဆိုတာဘယ်လိုအမျိုးလဲဆိုလို့ရှိရင်မိမိမှာလုံလဝရိယအားနဲ့ကြိုးစားပြီးတော့တရားသဖြင့်စီဝါဥစ္စာတွေကြိုးစားရှာဖွေရပါမယ်တရားသဖြင့်ရရှိလာတဲ့စီဝါဥစ္စာတွေနဲ့ပြည့်စုံအောင်ကြိုးစားအားထုတ်ရမယ်လို့မိန့်ပါတယ် So what it means by prosper with having is to have the properties and all your materials by putting your effort fairly, and that's how you become prosperous, by having after you have the fair effort. Cách phát triển đầu tiên là tạo sở hữu, và khi tạo sở hữu là mình phải sử dụng cách để mà tìm kiếm vật liệu và tài sản trong cái chuyện là chánh nghiệp để mà tiếp tục phát triển. တရားသဖြင့်ကြိုးစားအားထုတ်လို့စီဝါဥစ္စာတွေနဲ့ပြည့်စုံလာတဲ့အခါအဲ့ဒီစီဝါဥစ္စာတွေကိုကြည့်ပြီးတော့မိမိမှာငါမှတရားသဖြင့်ရှာဖွေစုဆောင်းလို့ပစ္စည်းဥစ္စာများထိုက်လျောက်ပြည့်စုံနေပြီဆိုပြီးတွေးပြီးတော့နှစ်သက်မှုဝမ်းမြောက်မှုတွေစိတ်ထဲမှာဖြစ်ပေါ်လာပါတယ်အဲ့ဒီချမ်းသာမျိုးကိုအဋ္ဌိဒုက္ခလို့ခေါ်ပါတယ်စီစိမ်ဥစ္စာရှိမှုဆိုတဲ့ချမ်းသာဖြစ်ပါတယ် So when you are able to earn your materials and wealth by putting the fair effort, and you can enjoy your belongings whenever you try and think of that this is what I've earned fairly in my life. So this is the first kind of
happiness you have. Một khi đã tạo sở hữu bằng cách làm việc đúng đắn và công bằng thì chúng ta sẽ hạnh phúc khi sử dụng những cái tài sản, những vật liệu, những tiền tài đó, và đây là cái cách mà để chúng ta có thể hưởng thụ và đồng thời chấp nhận cái thành quả của cái công việc mình đã làm. Sinh mù chán tà lúc khó để biết sĩ ốc xà đi nè biết dùng bộ lại là chiến thông biết dùng ya mẹ Dhammara teya lý ba nè biết dùng bộ lộ áp bà đấy. So for us to have these prosperity, there are 4 kinds of living that we need to follow. Để phát triển đúng đắn thì có 4 cách sống để chúng ta phải học hỏi và thực hành. Ở đây biết dùng ya mẹ Dhammara lý ba là đó. Number 1, ốc thả nạ Dhammara lâu la variya nè chú sa bì đó lâu lâu chê mẹ phía bà đấy. So the first living way is to have your effort. By doing so, you will have these prosperity. Cách đầu tiên là phải có tinh tấn thì mới phát triển được. Number 2 là Adhaka Dhammara lúc khó đấy. Giá trị là để biết sĩ ốc xà mẹ mà lý lâu ảo mà biết sĩ ảo thành đề song xiao su giáo chế mẹ phía bà đấy. Then the second method is to maintain your prosperity. Sau tinh tấn thì là phải bảo trì. Number 3 là Kalyana Meittada Mimi của cú nhi song xiao mẹ bằng bố bì mẹ mê gong suy gong xì bộ lộ áp bà đấy. And then the third living is to make sure that you have a good community, neighbors and friends who are willing to help you and look after you. Yếu tố thứ ba, yếu tố đầu tiên là tinh tấn, yếu tố thứ hai là bảo trì, và yếu tố thứ ba là phải có hội chúng, bà con hàng xóm sẵn sàng giúp đỡ mình. Number 4 là Dhamma Jivita đà lúc khó đấy.ဝင်ngùi nè thoát ngùi của nhà đà ảo tông rồi à bà mẹ.ဝင်ngùi của nhà gì bị đó thoát ngùi nè gì à bà mẹ. And the fourth way of living is to make sure that your income and expenses are balanced. Preferably the income is higher than what you spend. And cái yếu tố thứ tư là thu chi nó phải vừa vặn, nhưng mà tốt hơn thì thu nhiều hơn là chi.ဝင်ngùi nè bị đó thoát ngùi nhà yên lệ biết sĩ ốc xà xì mù chán tà mà ya này mà hú. So obviously, if your income is less than what you are spending, you won't have a peaceful life. Nếu chi mà nhiều hơn thu thì chắc là đời sống mình sẽ không lấy gì làm vui lắm.အဲ့ဒီDhammara ပြည့်စုံရမယ်တရား၄ပါးနဲ့ပြည့်စုံမှအတ္တိဒုက္ခလို့ခေါ်တဲ့ပစ္စည်းဥစ္စာရှိမှုဆိုတဲ့ချမ်းသာကိုရရှိခံစားရမှာဖြစ်ပါတယ် So if we can fulfill these 4 ways of living, this is the first having the prosperity.
với 4 yếu tố này thì chúng ta sẽ có sở hữu tốt, và sở hữu tốt là một trong 4 cách để mà phát triển. နံပါတ်1 အဋ္ဌိဒုက္ခပြီးတော့ဒုတိယကဘောဂဒုက္ခသုံးဆောင်ခံစားမှုချမ်းသာဖြစ်ပါတယ် So the second prosperity is bhoga sukha, which is you enjoy what you earn and what you have. Yếu tố thứ hai là hưởng thụ và thích thú trong cái thành quả của mình. သုံးဆောင်ခံစားမှုချမ်းသာဆိုတာမိမိတရားသဖြင့်ရှာဖွေစုဆောင်းလို့ရရှိလာတဲ့ပစ္စည်းဥစ္စာများကိုသုံးဆွဲတဲ့တာမိမိကိုယ်တိုင်သုံးဆွဲတဲ့တာသုံးဆွဲမိမိရဲ့မိသားစုကိုလည်းပဲကျွေးမွေးထောက်ပံ့နောက်ပြီးတော့လိုအပ်နေတဲ့မိမိရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်လူနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များကိုလည်းပဲထောက်ပံ့လှူဒန်းဆိုတဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုကိုလည်းပဲပြုလုပ်ပေးရပါတယ် So as we are going to enjoy what we have, we need to make sure that you can enjoy yourself as well as trying to support your family and also trying to support your community and environment so we can gain some wholesome merits by doing so. Trong lúc mình hưởng cái quả tốt của mình, hưởng cái thành quả của mình, thì mình cũng nên chia sẻ nó với gia đình, hàng xóm, cộng đồng để mà mình có thể tạo thêm công đức. အဲ့လိုပစ္စည်းဥစ္စာများကိုသုံးဆွဲခြင်းလှူဒန်းခြင်းပြုလုပ်မယ်ဆိုရင်ဘောဂဒုက္ခဆိုတဲ့သုံးဆောင်ခံစားမှုချမ်းသာရရှိမှာဖြစ်ပါတယ် So if we are able to follow that living by enjoying what we have at the same time trying to share and give wherever it is needed is one way to have a pleasant life. Nếu chúng ta hưởng quả tốt và luôn luôn bố thí công đức thì chúng ta sẽ sống rất là an lạc. နံပါတ်3ကအာနန္ဒယဒုက္ခကျွေးကင်းမှုချမ်းသာဖြစ်ပါတယ် And then the third prosperity is called Ananiya Sukha, which is we are free from debt. Cách phát triển thứ tư, yếu tố cho phát triển thứ tư là không có bị nợ nần. အာနန္ဒယဒုက္ခလို့ခေါ်တဲ့ကျွေးကင်းမှုချမ်းသာဟာနံပါတ်1ချမ်းသာဖြစ်တဲ့ပစ္စည်းဥစ္စာတွေရှိအောင်အားထုတ်မယ်ဒုတိယဘောဂဒုက္ခလို့ခေါ်တဲ့တရားသဖြင့်နိလန့်တကြသုံးဆွဲမယ်လှူဒန်းမယ်ဆိုရင်ဒီအာနန္ဒယဒုက္ခဆိုတာအလိုလိုဖြစ်ပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် So how can we live debt free is actually following the previous way of living. We try and earn to have some prosperity and try to enjoy the prosperity fairly. That will guarantee that you will have a life with free from debt and have an enjoyable life. Để sống thoải mái và không bị nợ nần thì chúng ta cần phải thực hành những cái yếu tố phía trước, đó là tinh tấn và thu chi phải cân bằng và chia sẻ với lại cộng đồng và bố thí để tạo công đức
thì chúng ta sẽ sống thoải mái và không có bị nợ nần. လေးခုမြောက်ချမ်းသာကတော့အနာဝိဇ္ဇဒုက္ခလို့ခေါ်တဲ့အပြစ်ကင်းတဲ့ချမ်းသာဖြစ်ပါတယ် And the last prosperity is called Anavesa Sukha, which is you are free from any wrongdoing. Và yếu tố cuối cùng của một đời sống được phát triển là không có phạm tội, không có phạm lỗi lầm. အပြစ်ကင်းတဲ့ချမ်းသာဆိုတာမိမိကိုယ်နဲ့ကိုယ်ပူရာနဲ့ပြုလုပ်တဲ့ကာယကံမှုတွေမှာလည်းပဲလောကပြည့်တန်တရာပြည့်တွေမရှိအောင်ထိမ့်သိမ်းစောင့်ရှောက်ပြုလုပ်ခြင်းမိမိပြောတဲ့အပြောတွေမှာလည်းပဲအပြစ်မဖြစ်အောင်အကုသိုလ်မဖြစ်အောင်ပြောဆိုခြင်းမိမိရဲ့စိတ်အကြံစီအတွေးတွေကလည်းပဲသူတစ်ပါးကိုနှိမ့်ဆက်စီဆင်းရဲစီလိုတဲ့မကောင်းတဲ့စိတ်ဓာတ်တွေမဖြစ်စေပဲကောင်းမြတ်တဲ့စိတ်ဓာတ်တွေကိုဖြစ်စေခြင်းဖြစ်ပါတယ် So how can we live without any wrongdoing is by trying to pay attention to your bodily action in this life and also in your samsara. Make sure that you don't do any wrong deeds, and also whenever you are saying something, try to make sure that it is not going to cause any harms to anyone and not causing any unwholesome actions. And lastly, whenever you are even thinking, make sure that you are not thinking to make or give harms to others, and try to make sure that we are not going to end up doing wrong things. Để mà tránh gây tội lỗi thì chúng ta phải luôn luôn cẩn trọng. 3 cái nghiệp là thân nghiệp, khẩu nghiệp và ý nghiệp, tức là hành động và lời nói, ngay cả trong suy nghĩ cũng phải tránh né những điều bất thiện. မကောင်းတဲ့ကာယကံတွေမပြုမိအောင်မကောင်းတဲ့အပြောဝစီကံတွေမပြောမိအောင်ကိုသီလနဲ့ထိမ့်သိမ်းရပါတယ် So in order to avoid wrongdoings in your bodily action and also in your verbal conversations, we need to keep up with our sila, which is our morality. Để mà giữ được thân giới và khẩu giới thì chúng ta phải luôn luôn giữ gìn những cái giới là tránh tội, tránh gây nghiệp bằng thân và khẩu. မနောကံလို့ခေါ်တဲ့မကောင်းတဲ့စိတ်နေစိတ်ဓာတ်ဆိုတာလောဘကြီးခြင်းဒေါသကြီးခြင်းမောဟကြီးခြင်းမာမာနာကြီးခြင်းမနာလိုဝန်တိုခြင်းအစရှိတဲ့မကောင်းတဲ့စိတ်ဓာတ်များကိုဆိုလိုပါတယ် And in our mind, when we are thinking some attachment, when we are feeling anger, when we are not sure what to do, and also when we feel envy to others and also feeling very stingy, these are the bad mental actions for us which we need to avoid as well. Những ý nghiệp xấu là tham, sân, si, mạn, kiến, nghi. Những thứ này chúng ta phải luôn luôn cẩn trọng và tránh né. မကောင်းတဲ့
ဒီစိတ်ရဲ့အညစ်အကြေးတွေကိုတော့အပြစ်ကင်းအောင်တမာတိပညာတို့နဲ့ထိမ့်သိမ်းရပါတယ်စီကြောရပါတယ် So in order to purify our mind from these bad mental thinking, we actually need some concentration practice and also some wisdom for try and purify our mind. Để tránh những cái phiền não tham sân si mạng kiến nghi thì chúng ta phải luôn luôn giữ được định và tuệ. မိမိရဲ့စိတ်တဏ္ဍာမှာလောဘမတရားလူကျင်မှုတွေဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီလောဘစိတ်တွေပျောက်သွားအောင်ဘုရားကိုအာယုံပြုရပါတယ်မိမိတို့ရရှိထားတဲ့တရားဓမ္မတွေကိုအာယုံပြုရွတ်ဆိုပူဇော်ရပါတယ် In case we are feeling greedy in our mind, we should be paying respect to the Buddha and also try and recite what Buddha has taught us in order for us to keep our mind away from these bad thoughts. Khi lòng tham nổi dậy thì chúng ta phải luôn luôn tưởng nhớ đến Đức Phật, tưởng nhớ đến những lời dạy của Ngài để chúng ta luôn tránh né. မိမိရဲ့စိတ်မှာစိတ်ဆိုးခြင်းအလိုမကျခြင်းဆိုတဲ့ဒေါသစိတ်တွေဖြစ်လာတဲ့အခါမှာမေတ္တာဘာဝနာကိုပွားများပေးရပါတယ် And also, if you are feeling angry, we need to practice metta or loving kindness meditation. Nếu tâm sân khởi lên thì chúng ta phải thực hành tâm từ để chống đối. မိမိရဲ့စိတ်တဏ္ဍာမှာလောဘဒေါသဇန်ကြီးတဲ့မကောင်းတဲ့စိတ်ဓာတ်တွေဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဘုရားကုံအာယုံပြုခြင်းတရားကုံအာယုံပြုခြင်းမိမိတို့ရရှိထားတဲ့တရားဓမ္မတွေကိုရွတ်ဆိုခြင်းမေတ္တာပွားခြင်းမိမိလှူဒန်းထားတဲ့ဒါနတွေကိုပြန်လည်အောက်မေ့ခြင်းအစရှိတဲ့သမထဘာဝနာတစ်မျိုးမျိုးကိုပွားများအားထုတ်ရင်စိတ်တဏ္ဍာအညစ်အကြေးတွေအထိုက်လျောက်ကင်းဝေးသွားပါတယ် So whenever we feel greedy or angry, we know now that we need to pay respect to the Buddha and try and pay respect to his teachings and also try and recite the teachings, practice loving kindness and also try and remember what we have done, all the good deeds in the past. So these are kind of tranquility meditation that will keep our mind purified to some extent. Khi có tâm tham và tâm sân nổi lên thì chúng ta phải luôn luôn nhớ đến lời dạy của Đức Phật. Chúng ta phải rải tâm từ, phải giữ giới, phải giữ tâm từ và nhẩm lời niệm Phật, niệm kinh để chúng ta có thể giải quyết những cái phiền não đó. စိတ်ရဲ့အညစ်အကြေးတွေကိုပယ်ခွာတဲ့နေရာမှာသမထနည်းဝိပဿနာနည်းဆိုပြီးတော့နည်းနှစ်နည်းရှိပါတယ်ယခုပြောခဲ့တာကတော့ဘုရားကုံပွားများခြင်းတရားကုံပွားများခြင်းသံဃာကုံပွားများခြင်းမေတ္တာပွားများခြင်းတပံထွက်လေဝင်လေချုပ်ပတ်ခြင်းဆိုတဲ့အာနာပါနနည်းဒီအာထုတ်နည်းတွေကသမထနည်းနဲ့စိတ်ရဲ့အညစ်အကြေးကိုပယ်ခွာခြင်းများဖြစ်ပါတယ် So as one way that we can purify our mind, at least to calm down, is
by practicing the tranquility meditation as mentioned earlier, by paying respect to Buddha, Dhamma, Sangha, and also practicing loving kindness, and also Anapana, which is to meditate on your breath, breathing in and out. But there are actually two kinds of purification to purify your mind, which is samatha, which is the tranquility meditation, and there's another way, which is vipassana meditation. Để làm cho cái đầu mình nó thoải mái và an lạc thì chúng ta phải luôn luôn nhớ niệm Phật và rải tâm từ cũng như niệm kinh và tập trung tư tưởng bằng hai phương thức là thiện chỉ và thiện quán, samatha và vipassana. Vipassana ni ne စိတ်ရဲ့အညစ်အကြေးတွေကိုပယ်ဖြောက်တာကတော့မိမိရဲ့တဏ္ဍာမှာရှိတဲ့ခန္ဓာမှာရှိတဲ့ယုတ်တရားနံတရားတွေကိုမြင်အောင်ကြည့်ပြီးတော့အထူးအဖြစ်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့လောဘစိတ်ဒေါသစိတ်မောဟစိတ်မာနအိတ်တာမစ္စရိယအစရှိတဲ့မကောင်းတဲ့စိတ်ထားတွေဒီစိတ်တွေဟာကြာရှည်မတည်ဘူးဖြစ်ပြီးရင်ပွေပြောက်သွားတာပဲပြတ်သွားတာပဲလို့ယုတ်တရားနံတရားတို့ရဲ့အဖြစ်အပျက်ကိုသိမြင်အောင်ရှုမှတ်ပွားများခြင်းဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါဝိပဿနာနည်းနဲ့ပယ်ခွာနည်းဖြစ်ပါတယ် So what is the vipassana meditation for us to purify your mind is to try and observe your body by trying to see what is happening in your body and mind whenever you have these defilements like greed, anger, delusion, jealousy, envy, and if you are able to practice and observe your body and mind, and you will be able to see that they are not permanent, they just come and go. Thiền quán là cách để tập trung và nhập thiền chỉ để là làm trong sạch cái tư tưởng của mình bằng cách là dòm thấy cái cơ thể của mình và thấy được một khi mà mình thấy những cái tâm tham sân si mạng kiến nghi nổi lên thì mình sẽ có khả năng để mình thấy được rằng nó tới và nó sẽ đi, không có cái gì trường cửu, không có gì là thường. Buddha Notati, Dhamma Notati, Sangha Notati, Metta Bhavana, Anapana အစရှိတဲ့သမထနည်းများနဲ့စိတ်ရဲ့အညစ်အကြေးတွေကိုပယ်ခွာတဲ့အခါမှာအပြည့်အပြည့်ကုန်စင်အောင်မခွာနိုင်ပါဘူးအခိုက်အတန့်အားဖြင့်သာစိတ်ရဲ့အညစ်အကြေးကိုပယ်ခွာနိုင်ပြီးတော့ဝိပဿနာနည်းနဲ့အားထုတ်မှသာစိတ်ရဲ့အညစ်အကြေးတွေကိုနောက်ဘယ်တော့မှမလာအောင်အမြင့်ပြတ်ပယ်ခွာနိုင်တဲ့နည်းဖြစ်ပါတယ် So when we are practicing Buddha Nusati, Dhamma Nusati, and Sangha Nusati, which is to pay respect to the Buddha, Dhamma, and Sangha, it is a kind of tranquility meditation in order to purify our mind temporarily. It won't be able to eliminate, purify your mind completely. It's just for a short time. But only when we practice vipassana meditation, it will be able to purify our mind permanently and trying to get rid of from the root. Khi chúng ta niệm Phật
niệm pháp niệm tăng thì chúng ta có thể tập trung tư tưởng và giữ được tâm thức sạch sẽ, nhưng chỉ trong một thời gian ngắn thôi. Chỉ với tuệ quán, tức là vipassana thì sự tẩy sạch các phiền não mới được lâu dài. စိတ်ရစရာတွေကြုံလာလို့စိတ်ထဲမှာမကောင်းတဲ့စိတ်တွေဝင်လာတဲ့အခါမှာစိတ်ဟာအလွန်ပင်ပန်းဆင်းရဲလွန်ပါတယ်အဲ့ဒီပင်ပန်းနေတဲ့စိတ်တွေသမထနည်းနဲ့ဘုရားကိုအာရုံပြုခြင်းစရှိတဲ့သမထနည်းနဲ့ဖြစ်ဖြစ်ဝိပဿနာနည်းနဲ့ဖြစ်ဖြစ်ရှုမှတ်ပွားများလိုက်ရင်အဲ့ဒီစိတ်ပင်ပန်းမှုတွေစိတ်ညစ်မှုတွေစိတ်ဆင်းရဲမှုတွေကွယ်ပြောက်သွားပြီးတော့ငြိမ်းချမ်းတဲ့ချမ်းသာမှုကိုခံစားရပါတယ် So when you come across some mental event, when we are not happy, when we are tired, we normally can pay respect to the Buddha, etc., to practice tranquility meditation, or if you can practice vipassana meditation, then these tiredness, mental cloud and feeling despair could be able to be eliminated, and you may have a chance to feel peaceful. Trong đời sống, đôi khi chúng ta cảm thấy mệt mỏi, tuyệt vọng, thất bại, thì chúng ta có thể ngồi thiền và niệm Phật, niệm pháp, niệm tăng, và có thể sử dụng cái phương thức này để làm giảm bớt những phiền não đó, và chúng ta từ từ sẽ có khả năng sống an lạc hơn, vui vẻ hơn. စိတ်ရဲ့အညစ်အကြေးများမကောင်းမှုများကာယကံမကောင်းမှုများဝစီကံမကောင်းမှုများဒီမကောင်းမှုတွေကွယ်ပြောက်သွားပြီးတော့မိမိရဲ့တန်တမှာကောင်းတဲ့ကာယကံကောင်းတဲ့ဝစီကံကောင်းတဲ့မနောကံကောင်းတဲ့စိတ်တွေဖြစ်ပေါ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာအပြစ်ကင်းတဲ့အလုံးချမ်းသာတဲ့နှစ်သက်မှုဝမ်းမြောက်မှုစိတ်ချမ်းသာမှုကိုရရှိခံစားရပါတယ် So when we are able to practice and able to eliminate your worries and suffering by going through your bodily, by observing your bodily action, verbal action, and also your mental action, and you will become a person who is free from these impurities and be able to feel happy and peaceful. Những lúc phiền não như vậy, những lúc buồn phiền như vậy, nếu chúng ta có khả năng quán thân, quán pháp, quán thọ, thì chúng ta sẽ đỡ vì những cái phiền não thì nó làm tổn hại, và chúng ta sẽ cảm thấy an lạc hơn. ဒီချမ်းသာ၄မျိုးမှာအတ္တိဒုက္ခရှိမှုဆိုတဲ့ပထမချမ်းသာဘောဂဒုက္ခဆိုတဲ့သုံးဆောင်ခံစားမှုဒုတိယချမ်းသာအနန္တယဒုက္ခလို့ခေါ်တဲ့ကျွေးကင်းမှုတတိယချမ်းသာဒီချမ်းသာအလုံးထက်နောက်ဆုံးအနာဝိဇ္ဇဒုက္ခလို့ခေါ်တဲ့ကာယကံဝစီကံမနောကံတွေအပြစ်ကင်းပြီးတော့ငြိမ်းချမ်းခြင်းဆိုတဲ့ဒီချမ်းသာဟာအကောင်းဆုံးအမြတ်ဆုံးအသာဆုံးချမ်းသာဖြစ်ပါတယ် So as we've learned 4 ways of living today, there's one way of living to have a prosperity, which is called Ati Sukha. And
there's the second way that we can live by trying to spend what we have and also trying to make sure that it is balanced. And the third way is because of the previous two ways of living, you'll be living free from debt. But the last way of living, which is to be able to eliminate your bodily, verbal, and mental actions which are not going to give you any good results, then that's the best way we should be living. Tóm lại là có 4 cách để phát triển. Cái thứ nhất là phải có sở hữu, cái thứ hai là biết sử dụng sở hữu đó, và cái thứ ba nếu mình biết sử dụng cái đó thì sẽ không có bị nợ nần, và cái cách thứ tư là phải giữ gìn thân khẩu ý nghiệp. မြတ်စွာဘုရားကအနာတဝိကျောင်းကတထေးကြီးကိုလူရည်လို့ဖြစ်လာပြီဆိုရင်ဒီချမ်းသာ၄မျိုးကိုရရှိအောင်အားထုတ်တဲ့နဲ့ဒီချမ်းသာ၄မျိုးကိုရရှိမှတကယ်လူဖြစ်ရကြိုးနဲ့တယ်လူဘဝရကြိုးနဲ့တယ်အဲ့ဒီချမ်းသာ၄မျိုးထဲမှာနောက်ဆုံးအကောင်းဆုံးချမ်းသာဖြစ်တဲ့အပြစ်ကင်းတဲ့ချမ်းသာကိုရရှိအောင်ကြိုးစားအားထုတ်တဲ့နဲ့လို့အနာတော်ရင်ကျောင်းကတထေးကြီးကိုနောက်ဆုံးမိန့်ကြားတော်မူပါလေ So this is what Buddha has taught the Anathapindika disciple. So as a human, as a person, we need to live through these 4 kinds of living to be able to become a good person and also be able to live your life to full extent. But as we can see, the last way of living is the best one for us, which will help us to live peacefully without any wrongdoing, and that's what Buddha has taught to the Anathapindika disciple. Trên đây là bài pháp mà Đức Phật đã giảng cho đệ tử của ngài là Anathapindika, và 4 cái cách sống này tức là sở hữu, sử dụng sở hữu, phân biệt nợ nần và giữ thân ý nghiệp, thân khẩu ý, thì cái thứ tư đó là cái rất là quan trọng. Và nếu chúng ta thực hành những cái đó, những cái giữ gìn cái giới, 3 cái giới thân khẩu ý, thì chúng ta sẽ có một đời sống an lạc và tốt đẹp. ဒီနေ့ကြွားရောက်လာကြတဲ့တရားနာပရိသတ်ပေါင်းသူတော်ကောင်းများအားလုံးဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်နာရဝိကျောင်းကတထေးကြီးကိုဟောကြားတဲ့လူတိုင်းရတဲ့နဲ့ချမ်းသာ၄မျိုးကိုရရှိအောင်ကြိုးစားအားထုတ်နိုင်တဲ့သူတော်ကောင်းပုဂ္ဂိုလ်များဖြစ်ကြပြီးလူဘဝရာကျိုးနှက်ကြကနောက်ဆုံးနိဗ္ဗာန်ကိုမြတ်မောက်ပြုနိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များဖြစ်ကြပါစေ So in conclusion, Seattle said that today, when you are listening to the Buddha's Dhamma talk as explained above, we should be able to practice and live to become a good, noble person and be able to fulfill our life to full extent and be able to achieve the final liberation, Nibbana. Ngài nói rằng hy vọng rằng với cái bài giảng hôm nay thì chúng ta sẽ sống một cuộc sống rất là theo 4 cái cách sống đó, thì chúng ta sẽ có được một đời sống hoàn hảo
và sẽ được sớm được giải thoát. Sa tu sa tu sa. Thank you so much, Sayarugi, for the priceless teaching today for our Vietnamese community. I would like to ask if Sayarugi would give us permission for the devotees, if they got any question would like to ask. Sayarugi. Yeah, thank you, Sayarugi. Linh Tâm vừa mới hỏi Ngài là Ngài có cho phép chúng ta Phật tử được có những câu hỏi thắc mắc để nhờ Ngài giải đáp, thì Ngài đồng ý cho chúng ta được đặt câu hỏi. Thành ra nếu có quý Phật tử nào có những thắc mắc gì thì có thể đặt câu hỏi và nhờ Ngài giải đáp cho quý vị. Chị nào muốn hỏi thì Dạ, nếu có chị nào muốn hỏi không ạ? Nếu không có thì dạ đúng rồi. Anh nói tiếng Việt, anh nói tiếng Việt, anh nói tiếng Anh, từ cái nào anh tìm? Anh nói tiếng Anh. Nói tiếng Việt, nói tiếng Việt không thì có một cái suy nghĩ khác á, là phiền não tức bồ đề, có nghĩa là phiền não chính là giải thoát. Xin thầy nghĩ sao và để cho nghĩ như thế nào thế thôi. He has a question that to him defilement is the way to liberate. Is that the right way to think? Because it's just like the defilement is like your teacher. That's how he thinks. Ilita တွေဆိုတာတတ္တဝါတိုင်းရဲ့ပုထုဇဉ်တိုင်းရဲ့တဏ္ဍာမှာအမြဲတမ်းကိန်းပြီးတော့နေတာဖြစ်ပါတယ်ဒီကိန်းနေတဲ့ကိလေသာတွေထားကြွမလာအောင်ထားကြွလာရင်လည်းထားကြွလာမှန်သိအောင်သိဖို့လိုအပ်ပါတယ်ထားကြွလာမှန်သိပြီးဆိုလို့ရှိရင်ဒီကိလေသာတွေကိုဘယ်လိုထိန်းသိမ်းရမလဲသမထနည်းနဲ့ခုနဝိပဿနာနည်းနဲ့သီလနည်းနဲ့သီလသမာဓိပညာဒီနည်းသုံးပါးနဲ့ထိန်းသိမ်းဖို့တွေကိုဘုရားကညွှန်ကြားပါတယ်ဒါကြောင့်ကိလေသာတွေကတတ္တဝါတွေရဲ့တဏ္ဍာမှာရှိနေကြတာကိန်းနေကြဒါတွေထားကြွလာရင်ထားကြွလာမှသိဖို့လိုအပ်ပါတယ်သိမှလည်းပဲထိန်းကျောင်းနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ် So the kilesa, which is a defilement, is with us all the time. It is latent. Although you won't see it sometimes, it is waiting to happen. And so we need to know there is such defilement in our body and mind. And when it comes out, you need to be able to notice as well. And how do we manage the kilesa is by practicing tranquility meditation. That's what we learned today. And also the vipassana meditation. So basically you need to practice morality, we need to practice concentration, and we need to gain wisdom. And that's why we need to
understand and recognize that defilement is there, and then we need to know how to manage it. Phiền não lúc nào cũng có trong người mình, nó gọi là giống như triền miên đó, tức là có anusaya, the subconscious. Nó là những cái phiền não lúc nào nó cũng nằm trong người mình hết, và nó là tiềm ẩn, lâu lâu thì nó mới trồi lên, và mình lúc nào mình cũng phải để mình thấy là mình phải lập tức sử dụng tiến tấn, niệm định, tuệ để mà mình xử nó. Và cái đó cũng là một cái đường lối để mình giải thoát. Và lúc mà mình hành thiền đó, là lúc đó mình sẽ quan sát thì mình sẽ thấy được những cái triền miên đó, và nếu thế mà mình thấy nó nổi lên là mình phải sử dụng những cái tầm tứ hỷ lạc định để mà mình có thể mình giảm nó xuống. Như anh nói là có thể là vì thể mình thấy nó là mình phải biết cách để mà mình xử nó, và cái cách để mà mình xử nó chính là con đường giải thoát. Anh có bằng lòng không? Dạ, anh ấy chưa có bằng lòng thôi. Chưa bằng lòng. Cái tôi muốn nói là Để gần gần. cái lời giải của Đức Phật á, là tất cả đều do nhân duyên sanh, cho nên không có cái nào mà không phải là không. Như vậy thì ngay từ đầu á, mình hiểu á, là tất cả pháp đều không. Điều đó có nghĩa là nếu mà nó đã là không rồi đó, thì những cái phiền não tức là pháp nó hiện ra thì mình biết chắc chắn nó đã là không rồi, thì ngày đó mình mới nói là chẳng phải. Có nghĩa là nó chẳng phải cái phiền não hay là cái pháp đó đâu. Ngày đó mình đã hết phiền não rồi, mình thấy nó tinh bơ. Đó là cái mình muốn nói. I tried to understand. He said that everything is zero. Emptiness. Is emptiness. So any kilesa is empty. There's no him, there's no me, there's nothing, and therefore it's not there. So that is. Well, Anh nói tiếng Anh giỏi lắm đó. anh nói thẳng tiếng Anh luôn đi. Yeah, in English. Okay. Yeah, in English, it is Buddha teach that everything is by condition, by condition and by some others to make thing become thing. Right there, we can say that because of the condition, therefore, it is nothing at the beginning. Therefore, when you say a thing, whether it's the phiền não, which is defilement, you already know that it is no. Therefore, you know at the beginning that no, because everything is by condition, it combine, it become, and then it not combine, not become, it's nothing to do with a thing. When you say that it's a thing, it's not right. Therefore, at the beginning, it's nothing. You say a defilement, you already know that it's nothing. Therefore, defilement, you can say, no, it's nothing at the beginning. Therefore, you already feel okay. It's nothing, it's nothing. Therefore, you don't feel, worry or anything. You already liberation right there. Bác sĩ Kiên dịch được không, bác sĩ Kiên? Chú muốn nói là cái gì cũng là không, tức là ngay từ đầu phạn pháp đều là vô thường, đều là không có ngay từ đầu.
Thành ra nếu mà mình thấy được như vậy á, thì mình thấy nó là không có là gì hết. Tức là mấy cái phiền não tham sân si kiến mạng nghi gì đó nó không có. Tại vì sao? Tại vì ngay từ đầu nó đã là một cái sản phẩm của sự có lại, phải không? Nó là cái nhân quả nhân duyên nó đưa đẩy nó đến như vậy. Và nếu mà mình thấy như vậy rồi thì mình cứ để nó vậy đi, thì rồi tự đó nó cũng sẽ tan ra, nó hồi rồi nó là tan, phải không? Nó đã không có từ Nó không có ngay từ đầu rồi. Và cái sự xuất hiện của nó chỉ là cái tưởng của mình là mình đó. Yeah. So what he says that the kilesa is like a conditioned Dhamma, and it's that with nothing, and so he thinks that there's no need to face it because it's not there at the start. So I think that's one of the school of thoughts. မေးချင်တာကိလေသာဆိုတော့ခုနထားကြွတာရှင်ပြပြောတယ်အဲ့ဒါကိုပြင်မှန်ကြည့်ရအောင်ဒါနဲ့သူရဲ့အခုခံစားချက်ကကိလေသာတော့တရားရှိမှမရှိပဲအကုန်လုံးကအရာရာတိုင်းကသူအကြောင်းနဲ့ရှိလို့သူကအကျိုးတွေဖြစ်ကြတယ်အဲ့တော့ငကိုယ်တွေကကိလေသာမရှိဘူးဆိုတာသိတယ်ဆိုရင်ပေါ့ဘာမှစိတ်ရင်းစရာလည်းမရှိတော့ဘူးဘာမှလုပ်စရာမလိုဘူးပြောတာဆိုချင်တာကိလေသာဆိုတာတတ္တဝါတွေရဲ့တဏ္ဍာမှာမရှိတာမဟုတ်ပါဘူးရှိတယ်ကိလေသာကအဆင့်၃ဆင့်ရှိပါတယ်နံပါတ်၁ကအနုတ္တယကိလေသာကိန်းနေတဲ့ကိလေသာစိတ်ထဲမှာလောဘစိတ်လေးတွေကိန်းနေတယ်ဒေါသစိတ်လေးတွေကိန်းနေတယ်မောဟစိတ်လေးတွေကိန်းနေတယ်ဣဒ္ဓမစ္စရိယမမာနအကုသိုလ်တွေကိန်းနေတာကိလေသာတွေဘဝတန္တရာဆက်ဆက်ကကိန်းတာဘုန်းတို့ရဲ့တဏ္ဍာမှာကိန်းနေတဲ့ကိလေသာဟာရှိနေပါတယ်ဒါနံပါတ်1အနုတ္တယကိလေသာတတ္တဝါတိုင်းမှာရှိတယ်ပုထုဇဉ်တိုင်းမှာရှိတယ်ဒုတိယကပရိယုဌာဏကိလေသာပရိယုဌာဏကိလေသာဆိုတာကကိန်းနေတာမဟုတ်ဘဲနဲ့အာယုန်နဲ့လောဘဖြစ်စရာအာယုန်နဲ့တွေ့ရင်လောဘဖြစ်သွားတယ်ထကြွလာတယ်ဆိုတာအဲ့ဒါဒုတိယအဆင့်လောဘဖြစ်စရာအာယုန်နဲ့တွေ့တယ်လူကျင်တဲ့အာယုန်နဲ့တွေ့ရင်လူကျင်စိတ်ဖြစ်လာတယ်လောဘစိတ်ဖြစ်လာအဲ့ဒါထကြွလာဒေါသဖြစ်စရာအာယုန်နဲ့တွေ့လို့ဒေါသထောင်းကနေထွက်လာရင်ဒါပရိယုဌာဏထကြွလာတဲ့ကိလေသာဒုတိယအဆင့်ကိလေသာဖြစ်ပါနောက်တစ်ဆင့်ကဝိတိတ်ကမကိလေသာဝိတိတ်ကမကြတော့ထကြွရုံနဲ့မဟုတ်ဘဲနဲ့လွန်ကျူးမှုကိုရောက်သွားလောဘစိတ်တွေမတရားဖြစ်လာတဲ့အခါမှာမတရားယူတယ်ကျူးလွန်လိုက်တယ်ကာယကံမြောက်ဝစီကံမြောက်ကျူးလွန်လိုက်တယ်ကျူးလွန်လိုက်ဒေါသဖြစ်လာတဲ့အဆင့်နဲ့မဟုတ်ဘဲနဲ့ဒေါသအလျောက်ပြောတယ်ဆိုတယ်ရိုက်တယ်နှက်တယ်တတ်တယ်ဒီအဆင့်တွေကိုတော့လွန်ကျူးမှုဝိတိတ်ကမကိလေသာလို့ခေါ်ပါတယ်ကိလေသာကအဆင့်၃ဆင့်ရှိပါကိလေသာဟာမဖြစ်သေးဘူးထားကြွမှုမဖြစ်သေးဘူးဆိုရင် तू ကကိန်းနဲ့အနုတ္တယကိလေသာဟာပုထုဇဉ်တိုင်းမှာရှိနေပါတယ်ကိလေသာလုံးဝမရှိတာမဟုတ်ဘူးကိလေသာဟာရှိနေကိန်းနေဘာနဲ့ဥပမာတူတော့ဆိုရင်မျိုးစေ့နဲ့ဥပမာတူတယ်မျိုးစေ့နဲ့ဥပမာတူမျိုးစေ့ထဲမှာအပင်ပေါက်နိုင်တဲ့တတ္တိရှိနေတယ်မျိုးစေ့ထဲဒါရင်ပဲလို့အဲ့ဒီမျိုးစေ့ဟာဒီတိုင်းထားရင်အပင်မပေါက်ပါသူ့ကိုအပင်ပေါက်ဖို့မြေကြီးတဲ့ထဲကိုလိုတယ်ရေဖြန်းပေးဖို့လိုတယ်မြေဩဇာကျွေးဖို့လိုတယ်အဲ့ဒါလို့ထိတွေ့သွားမှသူ့ရဲ့တတ္တိကပြပြီးတော့အညွန့်ပေါက်မယ်အသီးသီးမယ်ဆိုတဲ့ဒီလိုသဘောမျိုးဖြစ်တာအဲ့ဒီမျိုးစေ့ထဲမှာရှိနေတဲ့တတ္တိလိုပဲ
အနုတ္တယကိလေသာကိန်းနေတဲ့ကိလေသာတွေဟာဘုံဘုံတို့ပုထုဇဉ်လူတိုင်းမှာရှိနေပါတယ်ရှိနေပါလုံးဝမရှိတာမဟုတ်ပါဘူးကိလေသာတွေရှိတာဒါပေမဲ့လို့ကိန်းနေတဲ့ကိလေသာကိုရှိမှမသိကြထားကြွလာမှပဲခုနအာယုန်နဲ့တွေ့လို့လောဘစိတ်ဖြစ်မယ်ဒေါသနဲ့အာယုန်တွေ့လို့ဒေါသဖြစ်မယ်ပိတ္တမေစရိယမနာလိုဝန်တိုနဲ့အာယုန်နေနဲ့တွေ့လို့မနာလိုဝန်တိုမဲ့ဒီလိုအာယုန်နေနဲ့တွေ့တဲ့အခါမှထားကြွလာအဲ့ဒီထားကြွလာတဲ့အခါမှပဲသိတဲ့အခါမှခုနနီးတွေနဲ့ထိန်းချုပ်ရတာဖြစ်ပါတယ်ပရိယုဌာနအဆင့်ကနေပြီးဝိသိကမအဆင့်မရောက်အောင်လွန်ကျူးမှုအဆင့်မရောက်အောင်ထိန်းသိမ်းကြရတာဖြစ်ပါတယ်နောက်ဆုံးဒီဝိပဿနာနည်းနဲ့အားထုတ်ပြီးဆိုလို့ရှိရင်ခုနသီလနဲ့သမာဓိနဲ့ပညာနဲ့ဒီသုံးမျိုးနဲ့ဝိသိကမကိလေသာတွေမဖြစ်အောင်ထိန်းနိုင်မယ်နောက်အဲ့ဒီကတစ်ဆင့်မြင့်သွားပြီဆိုပရိယုဌာနထားကြွတောင်းကြမှုတွေမဖြစ်အောင်ထိန်းနိုင်မယ်ထိန်းနိုင်ပြီးတော့နောက်ဆုံးယဟန္တာဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့အနုတ္တယကိလေသာကိန်းနေတဲ့ကိလေသာတွေပါကင်းစင်သွားအောင်လုပ်နိုင်ပါတယ်ယဟန္တာဖြစ်သွားမှအဲ့ဒီကိလေသာတွေကိန်းနေတဲ့ကိလေသာတွေကအကုန်အစင်ပျောက်သွားတာဖြစ်ပါတယ် Can you divide that into 10 pieces? So Sayadaw said, kilesa, which is a defilement, is with us all the time as a normal human. Normal means we are not noble person yet. So Sayadaw explained there are 3 kilesa. Phiền não tức là kilesa thì luôn luôn có trong người của chúng ta vì chúng ta là phàm phu, chúng ta chưa có phải là Phật thánh thì ngài mới nói là có 3 cái phiền não. So the first one is called anusaya kilesa, which is a latent defilement. So it is waiting to happen, like we don't know yet, but it can cause greed, anger, delusion, jealousy, envy, and all sorts of unwholesome actions. So it's been with us all our life, not just this life. It was in the previous lives as well. Cái loại phiền não đầu tiên là phiền não tiềm ẩn, hay còn gọi là ngủ ngầm đó, là những cái tham sân si kiến mạng nghi nó nằm trong người chúng ta mà chúng ta không biết. Đến chừng nào trong cái trường hợp mà nó xảy ra thì lúc đó chúng ta mới không ngờ là chúng ta có cái tâm đó, chúng ta có cái lòng đó. Sorry. Tức là nó là trùng dùng duyên, nó cứ kéo từ đời này qua đời khác. Yeah. So that's the first one. So if that latent defilement is excited when we see something, when we hear something, we'll normally feel you want something and you want it to do, you want to have it. Or sometimes you don't want it and you start feeling angry. So these are lobha and dosa. And that's when you start feeling defilement in your mind. That's the next step, the next level. Khi những cái phiền não tiềm ẩn này nó nổi lên thì chúng ta thấy cái gì đó thì nổi lòng tham, hoặc thấy cái gì đó thì nổi lòng sân, thì lúc đó là cái phiền não nó đi ra khỏi cái trạng thái ngủ ngầm và nó hiện lên rõ ràng. And then the third level of defilement is because we are a normal, ordinary people, your mind won't be able to control sometimes, so you will do something with that defilement, being driven to do some action, like you want to get something in an unfair way, or you want to steal something
physically and verbally that you'll be committing some unwholesome deeds. And also when you start feeling angry, you just cannot control your actions, so you might be hitting someone and you might be even going to kill someone. So that's the third level of defilement, which is actually taking action. Trường hợp thứ ba tức là lúc mà những phiền não này nó nổi lên mà chúng ta có phản ứng bằng cách là tham nghiệp, khẩu nghiệp, hoặc là tức là chúng ta có thể cướp hay là giành giật, nói láo hay là giận dữ, thì cái đó là cái tầng thứ ba của cái phản ứng của phiền não. So Seattle gave an example because the kilesa or defilement is waiting to happen. So for example, if you have a seed, right, you want to plant something, you need a seed. But if you keep the seed as it is without putting into the ground or into a pot, it won't grow. It will just be a seed. But as soon as you start putting some water and put it in the ground, you know what's going to happen. It will become shoots coming out of that seed, and gradually it will grow to a big tree. So that's an example of the Anusaya Kilesa. It is with us, with everyone. So it is there, but we didn't know it is there. So only when we are able to practice vipassana meditation by practicing moderate concentration, and you will be able to eliminate these defilements one level at a time. So you are not going to act on your defiled mind, so you won't be able to steal. Even if you want to steal, you are not going to do it. So you'll be able to control to some extent. But if you keep practicing, and you'll be able to control your mind as well, that these thoughts will not come into your mind. And only when you become the highest noble person, which is the Arahant, and that point, all the latent defilements, Anusaya Kilesa, will be completely eliminated. Những cái phiền não này cũng giống như một hột giống vậy. Nếu mà mình để đó mà mình không có làm gì nó hết thì nó không bao giờ nó phát triển, nhưng mà nó vẫn có đó. Nhưng mà nếu mà mình gieo nó xuống dưới đất, mình cho nước vô thì từ từ nó sẽ nảy mầm. Và đó là cũng là một cái lối sống của mình cứ tiếp tục mình đầu tư vô trong những cái phiền não đó thì nó sẽ nảy mầm và nó sẽ thành một cái cây lớn, mà lúc mà đó thì mình không có đủ sức để mà mình chống cự nó. Thì nếu mà mình thực hành vipassana, thiền tuệ, thiền quán, thì cái sức đè nén của mình nó sẽ khá lên. Thì giống như là sơ quả thì giảm được thần kiến, hoài nghi, giới cấm thủ, rồi từ từ mình lên tới A-la-hán thì sẽ giải quyết được hết 10 cái phiền não đó. Thì cái đó là cái cách để mà mình giải quyết cái phiền não. Nhưng mà hình như cái này vẫn không trả lời cái câu nói của anh, tức là sắc tích tình không công nhận sinh sắc. Dạ, nhưng mà cái đó bên Nam Tông là không biết ạ. Dạ, tôi nghĩ để cái chị Trâm Như hỏi đi. Nhưng vấn đề bây giờ mình không có nói được. Hỏi mời chị Loan. Suy nghĩ là của anh giải đáp được một cái chút nào cho anh không? Muốn tôi giải đáp thì nó lại khác nhau nhiều quá vậy. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Dạ. Cái này làm tông nó làm Bác sĩ cái gì dịch từng câu ha. Dịch từng câu. Chị nói thẳng là không được. Tại vì nhiều người. Dạ. Vô Phật. Con đã lắng nghe. Dạ, con đã lắng nghe những lời dạy quý báu của Ngài trong cái bài kinh Đức Phật chỉ dẫn cho Ngài cấp cô độc về cách nào để thanh lọc, để sống một cuộc đời của một người Phật tử chân chánh.
She would like to thank you for giving us the Dhamma talk about the sermon that Buddha gave to Anathapakanda, and it's the teaching of how to lead a Buddhist life in a correct way and a prosperous way. Dạ. Trong cái sự thực tập con có 2 câu hỏi. Trong cái bài giảng của Ngài này, thì nói là khi những cái phiền não gì nó khởi lên thì mình dùng thiền định và thiền quán để mà hồi nãy có dùng chữ là đè xuống và để thấy ra. He said that there's, as you say, there are 2 ways of suppressing the kilesa. There's the samatha and vipassana, and she said it's only a suppressing but not getting rid of. Thì trong cái đè xuống đó thì con nghĩ tại vì có thể chúng ta chưa có chánh kiến, mà hồi nãy anh bạn có nói một điều là nếu mình nhìn mọi sự là do điều kiện và nhân duyên mà xảy ra như thế, rồi mình cộng thêm những lời dạy của Đức Phật, cộng thêm sự giữ giới, cộng thêm sự phát triển Ba La Mật, thì và những cái pháp của thầy, của ngài, của Đức Phật giống như là từ bi hay là mọi sự là vô thường, không có gì chắc đặt, thì con nghĩ khi mà như vậy đó, cái tà kiến nó có thể bớt đi, thì chúng ta, các Phật tử của chúng con không cần phải là giữ nguyên cái tà kiến đó hay là những cái suy nghĩ sai đó, mà chỉ đè nó xuống thôi. Thì tại vì con đã thử là như vậy, nhưng mà cái đè đó cho tới khi con thấy ra mình đã mê lầm và sai lầm rất nhiều trong những cái suy nghĩ, khi con rớt xuống được những cái suy nghĩ sai lầm thì thật sự nó mới giải quyết được vấn đề. She said that by practicing vipassana and samatha, she can suppress, but then she realized that she had a lot of wrong views of how to practice, and only now she realized that there are different ways. The suppressing, there are so many ways, and so what you say is Not suppress, but understand. You try to understand the kilesa. Yeah, I saw kilesa. I saw the defilement, and I know why I have that defilement that long. Okay. Yeah. Yeah. She actually can see the kilesa herself during her meditation, and she knows where it came from. Because of the wrong view. Because she had the wrong view. That's why the kilesa came. Yeah. And then you said something about the 3 noble truths là vô thường, khổ, vô. Yeah, and the tam pháp ấn đó. Yeah. What is that got to do with your meditation? Okay. You actually use that because when you do vipassana, you use those 3 things. Okay. No, we make it very brief because not enough time. But another question I would like to ask. Okay, I would like Sayadaw confirm. Okay, as we all mentioned, we all know that Kisala is many levels and very deep, very profound, very rooted. But I heard in Sutta said at the Buddha time, someone just heard the teaching, one sentence or one time, one section from Buddha, and that
lucky person enlightened. become arahant. Yeah. But I believe, have to hear the teaching and contemplate, văn tư tu. But it takes time for bhavana to practice, Yeah. to eliminate, Yeah. to purify by right view, right understanding, by nurture, by restraint, Yeah. and by nurture by cultivate the parami. Then gradually, from the first level, nhập lưu, từ đà hoàng, từ đà hàm, anaham, vân vân, thì mới có thể tới arahant. Vì vậy muốn thầy xác nhận lại, có thật sự chỉ nghe một lần là thành A-la-hán thì tất cả những lậu hoặc từ ngủ ngầm thô tế sạch luôn trong một lần đây không? Dạ, Phật. Chị Loan muốn hỏi là she just said that she heard from the sutta that someone, a lay person, came and saw the Buddha. Buddha said only one or two words, and that person became arahant. So how does that work? A lot of people need to go through the stage, getting rid of the first three, and then the greed, and then the anger, and then all the avijja at the end there. So how could this person, by one listen, can be enlightened just like that? How unfair for the rest of us to work really hard. Thời chánh pháp của mình là đang thời mạt pháp thứ ba thôi. ရှင်ပြောတဲ့ကိလေသာသုံးမျိုးသူနားလဲပါတယ်။ဒါပေမဲ့သူသုတ်တန်နေတဲ့မှာဖတ်ဖူးတာဗုဒ္ဓပွင့်တော်ကဗုဒ္ဓဆရာနေစကားလေးတစ်ခွန်းကြားယူနေတရားရသွားတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါလည်းသူဖတ်တော့ရဟန္တာဖြစ်သွားတယ်ဆိုတော့အခုသူတို့ဘာကြောင့်မလို့ချင်းကုန်အတ္တပြောအထုတ်ပြီးတော့တရားရအောင်ကြိုးစားတယ်ပေါ့အဲ့ဒါတရားမမြတ်တာပေါ့ပြောချင်တယ် ကာတာတဘုတ်တထိုင်တဲ့နဲ့တရားရတယ်ဆိုတာတရားဟောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဖျားဖြစ်နေလို့ပါအဲ့ဒီတော့အဲ့လိုတထိုင်တဲ့ကာတာတဘုတ်ထဲနဲ့တရားရခြင်းဖျားနဲ့တွေ့အောင်ကြိုးစားပါဖျားဟောရင်ရပါလိမ့်ဘုံဘုံတို့ဟောရင်တော့မရဘူး Seattle explained that if you want to be liberated by listening to one Dhamma talk, because it is given by Buddha, so what you need to do is try and make sure that you're going to be born and going to meet Buddha. So that's the difference between what Buddha can do and what Seattle can do. And Buddha, as we all know, is not here anymore. So we need to listen to the Dhamma talk, need to practice, basically. Thì cái trường hợp mà cái vị đó nghe có một lời đó mà chứng thánh đó là tại vì cái lời đó nói từ Đức Phật, và cũng như quý vị cũng biết là chúng ta không phải trong một đời này đâu, đời này thì không có Đức Phật, nhưng mà cái người mà có thể chứng thánh đó là đã mấy a tăng kỳ trước rồi, họ đã tu nhiều lần rồi, và cái chủng tử mà nghe được Phật pháp mà hiểu đó, mà ngộ đó, nó đã tới lúc đó rất rõ rồi. Chứ không, dạ. နှမျိုးရှိပါတယ်ဟောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နဲ့နာယူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တရားဟောနဲ့တရားနာဟောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဘုရားကဟောတယ်ဘုံဘုံတို့တာဝကတွေနောက်ပိုင်းတွေကဟောတယ်ဟောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်က quality ချင်းရမ်းกว่าနော်နာယူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းပဲပါရမီပြည့်တာနဲ့မပြည့်တာဒီနှစ်ခုကွာပါဘုရားနဲ့တကဘုရားနဲ့တွေ့တယ်ဆိုတဲ့တာဝကတွေဟာပါရမီပြည့်ပြီးသားပုဂ္ဂိုလ်တွေများပါတယ်ပါရမီပြည့်ပြီးသားပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်နည်းနည်းလေးဟောလိုက်တာနဲ့တထိုင်နဲ့ကျင့်ပြီးတော့တရားရသွားကြတာခုနောက်ပိုင်းမှာဘုရားမရှိတော့တဲ့နောက်ပိုင်းမှာတွေ့ရတဲ့တာဝကတွေဟာဒီတထိုင်နဲ့ဒီဘဝမှာတဲ့တရားသူ
ရနိုင်တဲ့ပါရမီမရှိတာများပါတယ်မရှိတော့ဒီနောက်ဘဝတွေအတွက်ပါရမီဖြစ်အောင်ပါရမီဖြည့်တဲ့အနေနဲ့ကျင့်သုံးကြရတာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီဂါထာတော်ဘုတ်ထဲနဲ့တရားတို့မရဘဲနဲ့နေတိုင်းကျင့်သုံးနေရတာတရားတွေထိုင်နေရတာကျင့်သုံးနေရတာဟောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်းကြွာပါတယ်နာယူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေရဲ့ quality ချင်းကလည်းဖျားခင်တဲ့ဒီနေ့ခေတ်ဟာကြွာပါတယ်ဒီနှစ်ချက်လုံးကြွာတဲ့အတွက်ကြောင့်တထိုင်နေတဲ့တရားမရကြတာပါ Seattle explained that there are actually two factors that are involved. The first one is who is giving the Dhamma talk, and then the other one is who is listening. So such a person, right, Buddha can give just one Dhamma talk, and if the person who is listening to is also already fulfilled his perfection in the previous lives. So he's ready to be liberated in one go. And he happens to see and meet Buddha. And that's when it happens. So depending on who is giving the Dhamma talk and depending on who is listening, there is a chance that you will be liberated in one Dhamma talk. But that's, you can see the quality of who is giving the talk and the quality who is listening at the same time. So since we are living in the era where Buddha is passed away, and there are not many savaka or disciple monks who can actually have this kind of skill to be able to give a Dhamma talk where you'll be able to liberate it in one listening. And also depending on who is also listening. So if we don't have a good perfection or parami, and whatever we're doing right now is not wasted. It will be accumulated for the next life, so we will be able to become perfect. And then you will have a chance to become liberated in one Dhamma talk. Thì cái trường hợp mà cái người đó gặp Đức Phật mà nghe có một lời pháp mà chứng thánh thì nó có hai yếu tố là người nói và người nghe, và cái khả năng của người nói và cái chủng tử của người nghe nó cái lúc đó cái duyên nó hợp lại và nó có khả năng tạo cho cái người đó chứng thánh. Thì cái thời đó là Đức Phật là người nói và cái người nghe đã có tu tập, đã có nhiều kiếp, đã có ba la mật, tức là đầu tư nhiều ba la mật trong những kiếp trước. Thành ra cái thời điểm đó nó đúng vào cái thời điểm đó thì chỉ cần nghe nó một câu thôi thì cái người đó có thể chứng thánh. Nhưng chúng ta bây giờ thì Đức Phật không còn nữa, và những người có khả năng đưa Dhamma talk mà giống như dĩ nhiên không ai bằng Đức Phật rồi, nhưng mà cũng hoặc là thuộc lại khá thì cũng hiếm. Thành ra cái cơ hội mà cái người nào chứng thánh á, trong cái thời gian này thì có thể là rất là khó. Tuy nhiên những cái chúng ta đang làm đây là nghe pháp, thực hành bố thí, trì giới, tu tập, tích trữ ba la mật thì nó không có là uổng đâu, vì chúng ta vẫn tiếp tục bồi bổ bỏ vô cái nhà tăng đó, bỏ vô con heo giữ tiền đó, để cho những cái kiếp sống tới biết đâu chúng ta sẽ gặp được người nói pháp rất là hay, và chúng ta lúc đó cái trổ quả của những cái ba la mật và những cái tu tập của chúng ta trong tiền kiếp trước và kiếp này có thể chúng ta sẽ được giải thoát. Dạ, vậy thì chúng ta sẽ kết thúc cái phần câu hỏi trả lời từ ngài Tham Tạng. Cho anh này muốn hỏi thêm câu. Okay, so just last question, Sayadaw. Hello. Maybe I speak in English so that we don't need any kind of translation.
First of all, according to my understanding about the Dhamma talk today, a few things that I just would like to repeat so that we remember. According to the Dhamma talk by the teacher, he said that there are 4 ways of happiness. The first one is to have a good livelihood. The second one is to stay within our means. The third one is don't get into debt and make sure that we have good friends who can help us along the way. And the fourth element is we must pay attention to our words, our action, our communication, our feelings, our deed, in order that we cause no harm to other people. And we should always pray, meditate, thinking, and practice like Buddha. And according to the sermon, it is also very, very good that we live our life. And we should not have action or reaction against what people said about us or in their criticism to us. We have to let go of those things, forget about those things, and just live a life like we already are a Buddha. And in doing so, we gradually will be able to transcend all of our angers, our reaction against others. And that is the way to achieve, some kind of Buddhahood in our life. So I just want to repeat those things that I learned today. Thank you so much, and James. Thank you for all of this. Đáng lý anh em làm thông dịch. Rồi anh này anh chắc quý vị cũng hiểu, tức là anh tóm tắt lại cái bài giảng hôm nay là chúng ta phải sống phải cho đầy đủ, đừng có hoang phí, đừng có để bị nợ nần, và lúc nào phải giữ thân khẩu ý nghiệp, là bỏ qua những cái phiền não mà người khác đã làm cho mình, và mình sống như Đức Phật, tức là mọi thứ là mình cho nó qua hết, phải không ạ? Tính kể cho quý vị một cái bài học mà tôi đã học trong một kỳ mà tôi đi ra ngoài Huế, thì đi lại cái quyền không sơ hưởng á, thì mới tôi gặp mà cái sư Giác Đức. Thì khi mà sư Giác Đức á, Giới Đức á, gặp thì sư Giới Đức chỉ vô một cái bức tranh ở phía sau lưng của thầy. Thầy nói trong cuộc đời này chỉ có 2 bài học mà con phải học. Thứ nhất là con phải học được cái hạnh buông, cái hạnh thứ hai là bỏ, và thứ ba là con phải sống như con đã là một vị Buddha rồi, chứ đừng bao giờ mà nghĩ rằng là con phải phản ứng lại những cái gì mà người khác nói về con, tại cái đó là cái phiền não của cuộc đời. Là sống cuộc đời mình sống cũng như mây, mình sống cũng như mây, cũng sống như là không có một cái phản ứng gì, và tất cả những gì mà người khác mà chỉ trích hay nói về con đó, nó cũng sẽ phản, nó bay qua trên bầu trời cũng như mây khói vậy thôi. Thì như thế Thank you. Thank you, and James. Thank you. All good. Thank you. So we're going to wrap up now because tomorrow is Sayadagi's birthday, so we might prepare a little bit tonight. But before that, I just would like to say that with our deep gratitude, we'd like to thank Sayadagi for your priceless teaching, and thank you everyone for joining with us today. I'm sure everyone would have gained more understanding of Dhamma, and with the merits that we have made today, we wish that everyone would have good conditions to gain right view, which lead us to the path to liberations. Sadhu, sadhu, sadhu.
just give us a little bit of time, Sayadaw-ji. We just going to get the cake. Ủa, happy birthday hả? Có mấy người các giá mà cúng dường nè, Nam Tông cũng cúng dường. So it's a birthday ritual from our own devotees here tonight. So we do want to say happy birthday, Sayadaw. May you always healthy, have peace, and soon you reach Nibbana. I think we just keep it. Cake there for the time being. That's what I say. Về phần cúng dường thì quý Phật tử có thể cúng dường thẳng tới Ngài, nhưng mà Minh Tâm xin chia sẻ một chút là hiện giờ Ngài đang có một cái bệnh viện bên Miến. Thì bệnh viện này là Ngài cho miễn phí chư tăng và Phật tử, tất cả người dân có thể đến đó chữa bệnh. Và cái bệnh viện này thì chuyên về mắt và thận. Một ngày một tuần như vậy là có mấy chục người tới chạy thận và thay máu, và ngoài ra là mổ mắt 2 lần một tuần. Cho nên nếu mà chúng ta cúng dường thì Ngài sẽ sử dụng cho cái bệnh viện đó để giúp cho người dân và tăng ni được đến đó chữa bệnh miễn phí. Mọi người chờ chút xíu nha, để mình sẽ dời một cái bàn ha, rồi về ghế để Ngài đến đây thì mọi người có thể tới cúng dường cho đến tận tay Ngài cũng được. Dạ, cúng dường tận tay Ngài cũng được. Nhưng không nhiều rồi là vậy thôi ha. Dạ, ok, biết nhưng mà Ngài bên Ngài. Có một vài Phật tử hỏi Minh Tâm là nếu mà họ muốn cúng dường nhưng mà không ăn đủ ở đây đó thì bằng cách nào, thì Ngài có số tài khoản. Thành ra nếu mà ai muốn chuyển khoản hay đấy thì gặp Minh Tâm thì Minh Tâm sẽ đưa số tài khoản để quý vị chuyển đi. Dạ. Có anh chị nào có trên cấp dùng mấy cuốn kinh dùng? Có một cái nữa là chúng ta phải hồi hướng nè. Dạ không có tiền, cái này không có tiền.
Xin mọi người có thể ngồi lại để chúng ta ngồi hướng rồi chúng ta sẽ chụp chung hình với ngài Huệ Tâm Tạng. Đọc cái hồi hướng ra phía sau, phía sau. Tiếng Việt hay tiếng Pali? Cái đầu sẽ là tiếng Việt. Tiếng Việt cho nó hồi hướng trước tiên sẽ là tiếng Việt, sau đó là hồi hướng cho đi. We would like to share this merit to the Vedas, firstly by the Vietnamese language. Thanks. Chư thiên ngữ trên hư không, địa cầu thường ngữ rõ thông mọi điều. Long vương thần lực có nhiều, lòng sanh hoan hỷ phước đều chúng con. Hộ trì Phật giáo tăng bồi, các bậc thầy tổ an vui lâu dài. Quyên thuộc tranh khỏi nạn tai, chúng sanh được hưởng phước dài bền lâu. Chúng con vui tu đạo màu, tu hành tinh tấn ngõ hầu vô sanh. Idam no nya ti nam ho tu sukita hontu nya tayo. Idam no nya ti nam ho tu sukita hontu nya tayo. Idam no nya ti nam ho tu sukita hontu nya tayo. Idam parame punyang asavakaya vaham hotu. Lê Tâm xin có một chút lời chia sẻ với quý đạo hữu Trước hết là kính bạch Ngài, chúng con xin thành kính đảnh lễ Ngài đã hoan hỷ ban cho chúng con một buổi pháp thoại cao quý. Trước ân đức này, chúng con xin nguyện cố gắng tu tập theo lời chỉ dạy của các ân sư, hầu mong sở nguyện sớm được thành tựu. Với phần phước báu thanh cao này, chúng con kính dâng lên Tam Bảo và kính dâng đến Ngài lời phát nguyện tri ân này của toàn thể Phật tử chúng con, và mong được Ngài hoan hỷ chứng minh. Và chúng tôi cũng xin được cảm ơn anh Kiên đã đến đây thông dịch và viện thông dịch người Miến đã góp phần lớn trong cái việc hoàn thành buổi pháp thoại này. Chúng tôi xin được cảm ơn tất cả quý bạn đạo Phật tử đã đến tham dự ngày hôm nay. Trong việc tổ chức sẽ không tránh khỏi những sự thiếu sót. Kính mong quý vị niệm tình bỏ qua cho Bây giờ để mình chuẩn bị mình chụp hình với Ngài. Mình đảnh lễ Ngài chưa? Đảnh lễ Ngài. One would like to pay respect for Sayadaw for all the Dhamma teaching today, and everyone is really appreciated with all the Dhamma that we will remember this, especially the 4 ways how to cultivate our mind and our life. Thank you, Sayadaw. The devotee would like to take the picture with Sayadaw, so thank you, Sayadaw. Tâm ơi, hỏi
Hồi nãy mình Tâm nói là mình muốn cúng dường cái số tiền lớn đó thì có cái tài khoản, thì tài khoản đó là của Út hả? Tài khoản của Miến, nhưng mà em sẽ trợ giúp chị Thiểm. Thì mình đến cái bạn này. Có anh nào phụ dùng tay nhá. Nên phụ đi. Ủa các chị bây giờ các chị này đi lên nè. Bây giờ phía trước á, phía trước á thì mình chụp hình chung với thầy. Quay mặt lại á, quay mặt lại đây. Để ở giữa chị, để ở giữa. Dạ. Đi gặp thầy ở Stand behind. Mọi người ra phía sau cái ghế đó đứng đây. Rồi mời quý lên anh chị, là mình lên đây nữa chụp tấm hình, mình đứng xếp hàng nhanh để ngài còn đi nữa à. Anh ông có anh chị chụp hình Tắt đi. stand over behind the chair. Ủa chụp hình bằng máy nào chị? Máy nào chị Minh Tâm? Bên trong có máy. Máy chị Tâm? Hết vô quỳ phía trước em, quỳ phía trước. Quỳ nhiều hàng ở phía trước cũng được. Vô chụp đi, anh Tĩnh vậy rồi cái gì rồi Minh Tâm sẽ gửi hình ra cho mọi người vô chụp đi, chứ để vậy rồi nhiều người chụp hình quá à. Một người chụp thôi. Vô đây chị tên là thông tin gì đó. Yes. Cô người Miến này cũng hay sẽ chụp được cho mình hết nè. Mời mọi người vô chụp đi chị vô.